đơn giản. Nhưng mà đối với những cái trường hợp như là pet nó phức tạp hơn, cái cách cố định nó có nhanh hơn không? 他说上一次嘛，那个 pad 的外框嘛，部长就是那个用2个面固定那个定出来那个 pad 的外框嘛，但是他觉得那个 pad 的外框是比较好做，因为它都是平的。那如果是遇到比较复杂的那个外框形状比较复杂的 pad 呢，那有哪一种方法比较好吗？ 그 최 부장이 그 패드 외부를 정할 때 이렇게 뭐 그 먼저 외부를 먼저 정하고 했잖아요. 이렇게 맨으로 이렇게 만들어서. 근데 그거는 굉장히 일단은 굉장히 좀 심플한 패드고, 일반적으로 이제 우리가 하는 것들은 보통 패드가 보통 뭐 전주 패드다 보니까 뭐 그런 식으로 잡아서 할 수 있는 게 별로 없거든 사실은요. 근데 그럴 때는 어떤 방법을 하는 게 좋은지 물어보네요. 그럴 때는 먼저 이런 형식 얘기하는 거잖아요. 이건 외곽이 这个长大，这个是外框，一圈的都工作嘛，所以说外框那个什么没有那个跟那样简单的嘛。Thế là ví dụ như là cái khung này ngoài này của pad nhá, thì là nó có rất nhiều vị trí làm việc, thế nên nó sẽ không đơn giản như cái pad hôm trước nữa đúng không? 예를 들어 뭐 이런 거라면은 어저께 말한 그런 방식으로 한 번에 하긴 뭐하고, 뭐 패드는 근데 비슷합니다. 이 상판과 이 리브판을 분리해서 설계하는 게 가장 편해요. 그러니까 이 상판에 이 뭐 프로파일에서 이렇게 그 상판을 먼저 그걸 먼저 보여드릴게요. 상판을. 먼저 그 밑에 뭐 이런 사이즈나 이런 걸 신경 쓰지 말고 먼저 이 상판을 먼저 그리면, 그리고 나서 치수를 정하면은 나중에 좀 편리하게 할 수 있죠. 他说这样的，先那个上面的这个形上面那块嘛，先这样大概做一下。 Thế là đầu tiên thì là mình sẽ làm cái phía bên trên, tức là cái mà có cái bề mặt đai phết trước. 그다음에 하고 난 다음에 그다음에 이제 뭘 하는 거예요? 상판을 그리고 나서 이제 뭐 웨어 플레이트나 아니면 뭐 사이드 핀 이런 거 이제 배치가 되잖아요. 거기 이제 파는 식으로 하는 거죠. 这样做一下之后，那个还有那个继续那个什么 wear plate 呐 side pin 啊那个东西，这里大概表示之后扩一下，全部那个리브 신那个这个是금방 그 한 덩어리를 일단 한번 보여줘볼래요? 여기까지? 아니면 한 덩어리로 돼 있었잖아요. 여기까지? 就这样的这个状态嘛，然后리브这样的现在리브一个都没有嘛，先这样这个地方 wear plate 呢 side pin 从这里装进去之后，那个不需要的地方就全部抠掉。 Thế sau đó thì mình sẽ là sau khi mà định ra được cái khung ngoài như thế này thì sẽ là web plate side pin cho vào. Sau đó thì cái vị trí của web plate side pin cái gì không cần nữa thì mình cắt bớt và đúc đi. Thế xong sau đó thì mình bắt đầu rip. 그렇게 되면 이제 스프링이라는 이런 것도 여기다 일단 다 배치하고, 그 다음에 일단은 여기서 일단 배치할 거는 전부 다 배치하고 나서 그냥 빼내는 방식으로 다 그렇게 한다는 얘기죠 지금. 저 같은 경우는 먼저 외곽을 그리고요. 좀 다른 거 발 이렇게 나오는 그런 걸 좀 띄워서 예를 들을까요? 이거는 발이 없어가지고 친구들이 지금 오바행 발 나오고 이런 거 얘기하는 아니 그런 거 얘기 아닐 거 아니고요. 얘들은 얘기하는 거를 이랬을 때 이제 지금처럼 이렇게 완전히 이제 패드가 전체를 다 작업을 하고 있을 때 어떤 식으로 설계를 하느냐, 그걸 물어보는 거거든요. 지금 이제 이렇게 한다는 얘기는 웨어 플레이트를 여기다 집어넣고 사이드 핀 이런 데다 집어넣고 이렇게 한다고 치면은 이렇게 하고 나서 그 다음에는 이제 어떤 작업을 하는 거예요? 스프링도 이렇게 다 집어넣나요 그냥? 그런 다음에 이제 먼저 리브를 그리죠. 그래야 스프링 자리가 나오니까. 그 다음에 이제 리브 그릴 때는 그냥 어떻게 그냥 여기서 다 스케치를 이렇게 다 하나에 그냥 이렇게 다. 그걸 잠깐 보여드리겠습니다. 예, 이런 과정을 어떻게 하는지, 이랬을 때 패드 내부를 어떻게 잡는지를 지금 물어보는 것 같아요. 패드를 어떤 식으로 작업을 하는지 가장 빠르게 할 수
있는지. 그 먼저 저 같은 경우에 뚜껑을 그러니까 전체 통째죠. 이렇게 프로파일 기준으로 뚜껑을 먼저 그리고요. 他到先这样做一下，先那个新上面那块儿，就一个大的那个一块儿这样做一下。 Thế là cách làm của ông ấy sẽ là đại khái cái bề mặt đai phết ông ấy làm xử lý như thế đã. 그다음에 그 웨어 플레이트가 대충 배치가 돼 있으니까 이 웨어 플레이트에서 약 한 40이나 50 정도 띈 상태로 리브를 이렇게 대충 그립니다. 然后那个 well plate 那个什么 side pin 全部要装进去之后，live 也是大概外宽的那个 live 大概 Như 处 vừa 理 nãy 一 đã 下。 nói, web plate, side pin các cái lắp vào đã. Sau đó thì là ông ấy sẽ làm rip. 지금 이 잠깐만요. 안 보이는데. 그 먼저 이 뺄 패드에서 그 뺄 양을 그 제가 배치한 웨어 플레이트 기준으로 선을 이렇게 그리는 거죠. 이제 이 웨어 플레이트에서 몇 미리 떨어져 가지고 여기는 웨어 플레이트 끝단에서 몇 미리 떨어져서 이런 식으로 빼겠다 먼저 구상을 한 상태에서 빼는 겁니다. 그게 빼겠다는 게 리브를 그렇게 그렇죠. 이렇게 그리겠다는 거죠. 그러니까 마이너스 속성 이만큼의 마이너스 속성을 그리고 지금 이 중간 리브 있잖아요. 얘는 선으로 더하기를 하게 되면은 마이너스 속성이 이만큼 생기는 거죠. 这个是这样的，他自己大概那个 well plate 呢 side pin 放进去之后，就这个线画出来嘛，就这个线，就这个线，这个绿线这个嘛，绿色的这个嘛，这个线是就这个等于是，这个线是这个，它那个有那个什么 well plate 从这里那个是偏出来力部的弧度嘛，这里偏出来，然后这样大概这样定了之后。 这个就用这个线，那个把这个很大的刚才那个很大的那个一个那个外框嘛那个东西把拿出来那个东西就不要了嘛，这个切掉。就里面挖掉就对了. 挖掉的线这个线画出来。Tức là đầu tiên là ông ấy sẽ định vị những cái vị trí của web plater đúng không? Side pin vừa nãy đã nói rồi. Sau đó thì là cái độ dày từ đây là cái mình sẽ cần một cái rip 40 đấy đúng không? Ông ấy offset ra cái rip 40 đấy, offset ra cái rip 40 đấy xong là nó sẽ có một cái đường này rồi đúng không? Thế là phía bên trong của nó, tức là phía thịt bên trong của nó, ông ấy sẽ khoét hết đi. 그 과정을 잠깐 보면은 먼저 패드를 마이너스 속성인 저기 포켓을 먼저 그리고요. 포켓. Bây giờ sẽ khoét nhá, pocket nhá. 그다음에 그 뭐죠 형상면에 50 옵셋된 면으로 한번 바닥을 자르고요. 跟那个新上面50米 offset 那个面剪 cut 掉那个。 Tức là cái khối này là sau đó thì ông ấy sẽ offset xuống 50 mm và còn cái phần thừa ra thì ông ấy cắt đi. 그다음에 먼저 그려놓은 요 리브를 先这个 live 也先那个大概那个另外画出来之后， 얘는 그 패드 속성이니까 마이너스 속성이 갖다 붙이면은 이런 모양이 생기겠죠. 那个 pad 那个拿过来这里这样处理掉嘛。 就是说它那个 rip 是先外面排，然后它再加进去那一块。Ok. Tức là cái rip ông ấy sẽ vẽ riêng ra, chứ ông ấy không từng cái ông ấy vẽ vào trong cái pad của mình. Thế xong sau đó thì ông ấy sẽ ép vào cái khối pocket của mình, được chưa? 그러면 이렇게 생긴 마이너스 속성을 아까 생긴 그 통살에다 갖다가 이 통살에 갖다가 아세이를 하는 거죠, 이렇게. 刚才那个做好的东西，那个这里过来就剪掉。 Đấy. Thế là cho vào. 挖掉就 OK 了。 cho vào sau đó thì khoét ra là được, được chưa? đến đây hiểu không? 그러면 대충의 외곽이 나오면 그 다음에 이제 디테일하게 이런 데 파는 것을 이렇게 더 파주면 됩니다. 大部分这样处理之后，这样细的地方再单独处理。 Đây là cái nói chung là như này là đã xong được cái khung đại khái đúng không? Thế sau đó thì mình sẽ xử lý những cái chi tiết ở phía bên trong. 저번에 어저께인가 그저께 물어본 거 2번, 3번, 4번이 왜 있냐고 한 거는 요럴 때 간단하게 쓰려고 이렇게 만들어 놓은 겁니다.
昨天他那个问的嘛，2、3、4为什么那么多？这个东西它这个已经大部分出来之后，那个后面再细一点处理的时候，那个后面那个就用一下。Thế là hôm qua Sơn có hỏi đấy là tại sao mà có 1, 2, 3, 4 nhiều như vậy đấy. Thì ví dụ như là cái số 1 là ông ấy đã xử lý đến cái bước này. Thế xong những cái bước tỉ mỉ tiếp theo thì là ông ấy sẽ sử dụng 2, 3, 4 để ông ấy xử lý. 그다음에 이렇게 대부분의 패드가 나오면 이제 그다음부터 이제 이렇게 간단한 것들 뭐 이렇게 덧살 좀 붙이고요. 뭐 이렇게 포스트나 이런 리테너 볼트 들어간 덧살 붙이고요. 先大部分这样出来之后，那个东西那个 spring 啊 post 啊那个需要的东西追加。 Đấy, cái khung ngoài này nó đã ra rồi thì bây giờ mình sẽ bắt đầu là đặt guide post hay là đặt guide spring vào. 그다음에 간단한 마이너스 속성은 또 더해주고. 简单的东西再给处理一下。 Đấy, sau đó thì xử lý. 5번에서 부품 이렇게 달아주고요. 那个部品装进去。 Có những cái chi tiết gì thì lắp vào. 이렇게 발이 빠졌다는 소리는 이 스틸을 빼고 그러니까 그 빨간 스틸이라고 그러죠. 그거를 하기 위해서 이렇게 한 거니까 요 스틸 요 리브를 그릴 때는 그 스틸을 그리는 저는 보통 스틸을 이 위에서 그리지 않습니까? 이 스틸에서 그 리브를 그려오면은 편하겠죠. 무슨 말이냐면은 이 스틸 그리는 이 방에서 볼트 배치가 여기 있으면 안 되니까 이런 걸 감안해서 여기서 리브를 그려놓고 그 리브를 패드에 갖다 아세이를 하는 방식으로 저는 합니다. 它是这样的，这个东西有一点特殊情况嘛。现在这个东西 pad 从这里圈出来的一块嘛，这样的时候，这个 rib 处理是怎么处理？它的这个 rib 是大概这个 steel 画的时候，这个 rib 也是一起画出来嘛。然后这样的话，那个东西它自己那个 bolt 位置呢都是有控制嘛。所以说这个 rib 画的时候，先这个 steel 这边是它自己画出来之后，在这里画，然后那个先这个 rib 这个 rib 做的时候用一下，这个意思。 Đấy là ví dụ như là với cái pad này nó hơi đặc biệt một chút là nó có nhô ra 4 cái góc 4 miếng như vậy ấy. Thì là với cái trường hợp mà phải nhô rib ra như thế này thì ông ấy sẽ xử lý bằng cách là ông ấy sẽ vẽ cái steel trước, vẽ cái steel ở phía bên ngoài đấy trước, sau đó là xử lý bu lông pin trên đấy và sau đó thì ông ấy mới sử dụng cái đường của nó để ông ấy làm ra cái rib đấy. 그래서 저 같은 경우에 스틸 파트에서 아예 패드립을 이렇게 그려가지고 가는 편입니다. 在 steel 画的时候，那个也是 pad rib 也是在那边画。 Đấy, tức là khi mà ông ấy vẽ cái miếng steel đấy là ông ấy đã vẽ những cái đường của rib ở trong cái phần mà vẽ steel luôn rồi. 这样的话，那个rib啊什么 steel 跟着那个一起动嘛，就是这样那个。 Thế nên là nó sẽ nếu mà khi mà ông ấy vẽ như thế thì cái rib đấy cái rib của cái khung phía bên ngoài này nhô ra này nó sẽ có cái sự ràng buộc với cái miếng steel đấy. Steel nó có cái sự di chuyển như thế nào thì cái rib nó sẽ di chuyển theo như vậy. 그래야 이 자면 도피도 하고 그 자면을 피해서 볼트도 하고 이 스틸 높이에 이 높이도 제어할 수 있고 여러 가지 이점이 있기 때문에 저는 스틸에서 같이 그립니다. 对，这个意思。这样都是跟那个 steel 呢 steel 桌面呢都是有相关的东西嘛，所以就在那边都控制一下这样。 Bởi vì là cái rib nó nhô ra như thế này là nó sẽ có liên quan đến steel hay là bề mặt của steel các cái đúng không? Thế nên là mình sẽ khống chế nó, ràng buộc nó vào với cái miếng steel như vậy. 就大概就这个样态。那个 pad 是这样，昨天那个是他那个做法对吧？就那个 pad 那个很宽的时候，那个很宽的时候，那个就这样弄嘛。整个一串那个有工作的时候，肯定就那个什么不能那样做了嘛。就那个先 rib 呢，那个wheel plate 呢 side pin 先装进去之后，外面的 rib 处理一下。 然后那个一个那个主 rib 处理一下，之后那个什么我们自己补助 rib 呢，那个东西也是里面什么那个 spring 呢需要的东西那个合理之后那个一起都那个都安排。 Thế là như hôm qua là cái trường hợp hôm qua là cái pad ấy nó rất là rộng, nó rất là dễ đặt mọi thứ và nó cái biên dạng phía bên ngoài của nó cũng rất là đơn giản thì mình mới sử dụng cái cách như hôm qua. Còn với như cái pad của hôm nay là cái vòng ở phía bên ngoài của nó là cả cái khung bên ngoài của nó là cái làm việc rất là nhiều. Thế nên là ông ấy sẽ chọn cách là ông ấy sẽ làm như thế này, tức là cho side pin wheel plate vào, sau đó thì là rib, sau đó thì mới bắt đầu xử lý những cái bước tiếp theo. Đến đây có ai có vấn đề gì? 안에 이제 그 패드 안쪽에 이제 리브를 배치하고 뭐 이럴 때는
일방적으로 패드 리브만 일단은 배치할 수도 없는 거고, 그래서 일단은 뭐 스프링 개수도 일단 정해야 되고, 안에 뭐 리테나 볼수도 대충 위치를 먼저 정해야 되잖아요. 먼저 리브를 배치하기 전에, 그죠? 아니 이제 그럴 필요가 없이 솔리드는 언제든지 예. 수행이 가능하니까 예. 먼저 리브 배치를 대충 먼저부터, 러프하게. 네, 먼저 리브 배치하고 그 다음에 예. 나머지는 표준품 어디다 갖다 놓을 건지를 생각하는 거예요. 그래서 러프하게 배치를, 이게 리브가 그냥 예. 간단하게 이루어졌거든요. 이렇게 선으로. 예. 그러니까 대충 그려놓고 예. 스프링을 넣어야 되는데 리브를 예. 좀 옮겨야 되겠다. 그러면 예. 여기 가서 이제 이 수치만 잠깐 바꿔주는 거죠. 뭐 예를 들어서 저는 여기 요 리브를 좀 옮겨야 되겠다 그러면은 하다 보면 이걸 한 번에 정할 수는 없고요. 계속 수정을 해가면서 하는 거기 때문에. 주제가 있어. 它的先那个外框那个主立部把那个立部那个处理之后，然后那个辅助的立部也是，sub立部也是那个大概这样画出来，然后那个看一下那个 pad 的那个空间嘛，然后 spring 要几个的话，什么 spring 要放进去之后，那个立部也是 spring 立部也是一直都那个调嘛，一直都调。那个立部移动或者是那个东西移动啊，这样就一直都调嘛。 Thế là ông ấy thì là sẽ là cái khung ở phía bên ngoài đấy, rip ở cái vòng khung ngoài đấy, rip chính, rip phụ ông ấy sẽ sắp xếp trước. Sau đó thì sẽ xem cái khi mà đặt cái spring vào ấy thì cái khung cái spring hay cái guide post, các cái chi tiết chủ yếu của pad vào ấy thì ông ấy sẽ xem là cái không gian ở bên trong nó còn như nào thì sẽ đặt những cái rip phụ sẽ điều chỉnh những cái rip phụ cho nó phù hợp. 그러면 스프링이라든가 이런 것들을 배치하고 그럴 때도 그냥 바로 스프링을 바로 집어넣나요? 아니면은 뭐 포인트를 갖다가 저런 데다 미리 찍어놓고 뭐 작업을 하는 거예요? 스프링 집어넣을 때는 스프링이라든가 어떤 표준품 이하는데 패드 같은 거 집어넣고 그럴 때. 네, 스프링 같은 거 할 때는 이제 포인트를 넣는데 일단 스프링이 시원하게 생겼네. 일단 저 같은 경우에 이렇게 패드 바닥을 띄워놓고 리브를 피해서 스프링을 넣어야 되잖아요. 예. 패드 바닥을 띄워놓고 이렇게 포인트로 스프링을 만드는데 항상 저는 이렇게 그냥 포인트만 딱딱 찍지 않고요. 저는 원을 그린 상태에서 원을 그린 포인트가 나오잖아요. 예. 이 포인트를 요걸로 이용해서 포인트를 활성화시키고 얘에다가 대충 수치를 하나 넣어줘요. 그래서 이 외계형을 대충 뭐 예를 들어 60파일이다 그럼 60파일 넣어주고 그럼 요걸 이동하는 식으로. 스프링이라든가 각각 그 스케치를 하나씩 별도로 하는 건가요? 스프링 스케치 하나, 그 다음에 뭐 그렇죠. 다른 게 있으면 리테너 볼트 스케치 하나. 이게 다 그 용도입니다. 这个意思，它 spring 呢什么东西也是那个装进去的时候，也是先那个大概画出来那个 sketch 嘛。sketch 也是那个 sketch 做的也是那个做个那个圆嘛。圆的话有圆的话圆那个里面也自己要点嘛，中心点嘛，是不是？中心点嘛。用那个命令，那个刚才我看了嘛，你们这个用这个命令那个点那个。 这样那个清楚一点嘛，这样的吧，这个한번 제가 처음부터 시연을 이거 한번 이거를 할 때 처음부터 할 수 없으니까 저 같은 경우 이게 지금 많이 있잖아요. 그러니까 원을 하나 이게 하나도 없다고 생각하면은 원을 하나 그리고 진화 이걸 위해 đầu tiên là sẽ vẽ một cái vòng tròn nhá. 얘를 은선으로 바꾸고 얘를 보이게 실선으로 바꾸는 거죠. 这个是那个虚线，这个变成那个外面圆是那个变成虚线，这个是那个点是那个实线。Thế là bây giờ ông ấy sẽ làm cái bước này để làm cho cái vòng tròn ở phía bên ngoài nó là đường đứt đoạn. Còn cái điểm trung điểm của nó thì điểm tâm của nó thì là đường liền. 그다음에 내가 쓰고 싶은 가스폰의 대략적인 외곽을 지정을 해주고요. 스프링 大小大概定义一下。 Sau đó thì định cái kích cỡ của cái spring. 그다음에 얘를 뭐 스프링 대충 내가 쓸 양만큼 양보다 좀 많이 이렇게 20개 배치를 합니다. 你需要如果20个的话，多了一点，就这样先去 copy 一下。 Thế sau đó thì ví dụ em muốn có 20 cái spring thì em sẽ copy ra như thế này. 그리고 이거를 내가 쓰고 싶은 곳에 이렇게 옮겨서 갖다 놓는 거죠, 이렇게. 你想用的地方大概放进去这样。 Em muốn đặt vào đâu thì em đại khái em đặt vào đã.
그리고 나가면 이 포인트가 생기니까 이 포인트에다가 축을 쫙 걸면 되겠죠. 现在那个出去的话只能就看得见那个 point 嘛，是不是？ Thế là khi mà ra phía ngoài nhìn này là nó sẽ chỉ có là nhìn thấy cái điểm đấy thôi chứ không nhìn thấy cái vòng tròn đấy nữa. 那个 point 上面要这个周标一个。 Thế là sau đó sẽ làm hệ tọa độ cho cái điểm này. 그러니까 저는 이거를 미리 이렇게 만들어 놓고 이 폴더를 그냥 통째로 카피해 옵니다. 그러면 옛날에 만들어져 있던 한 몇십 개의 가스프링 축과 이런 게 다 있으니까 그냥 그걸 갖다 그대로 差不 쓰면 多以前那个做好的那个东西就 copy 进来，就用一下。 Cái mà ông ấy đã làm cái hệ tọa độ mà ông đã làm sẵn ông sẽ copy vào. 그래서 가스프링 축이 되면은 저는 이 방에다가 그 가스프링 패드 쪽에 붙는 블럭도 같이 이렇게 만들어줘요. ガスプリン如果 gas spring 的情况下，它那个 pad 上也有那个 block 那个有个设定嘛，那个 block 也是一起设定这边。 Nếu như mà là gas spring thì ở trên pad của mình cũng phải làm block. Thế nên là cái block cũng làm làm cùng vào như thế này. 그래서 블럭을 낼 때도 그 포인트를 일일이 찍지 말고 이 스케치를 바로 그 블럭의 기준이 될 플랜을 만들어 놓고 이 플랜에다가 그냥 그대로 프로젝트를 시키는 거죠. 그러면 이 스케치의 모든 점이 이리로 내려가니까. 잠깐만 다시 한번. 이 스케치를 이렇게 만들었잖아요. 네. 이 스케치에 포인트가 지금 엄청 많잖아요. 네. 이 포인트를 일일이 다 찍을 수가 없으니까 블럭에도 같은 포인트여야 되잖아요. 그러니까 그 헤드에 요 블럭이 붙을 좌면만큼 플랜을 만들고, 그러니까 가스프링에서 109mm 떨어진 그 가스프링이 압축됐을 때 길이가 예를 들어 109다 그러면 109를 만들어 놓고 이 플랜에다가 프로젝트를 시키는 거죠. 얘를 바로. 그러면은 이 프로젝트가 이 스케치에 된 점이 다 나타나는 거죠. 내가 지금 방금 그린 것도 나타내고 옛날의 것도 나타나고. 그러니까 모든 점이 다 내리니까 여기도 하는 게 편하겠죠. 他说就这样的了，先这个 sketch 上也有很多那个这个 point 嘛，先做出来之后，然后那个 block 的那个有这个它就有一个那个做一个那个面，这个面是那个什么那个什么 gas spring 的那个压好的那个面嘛，压好的那个长度。 요 길이가 되는 거죠. 就那个这个面嘛，先做出来之后，那个面做出来之后，那个刚才那个把那个很多那个 sketch 的那个 point 嘛，投影这个面上，全部投影一下这个面上，然后这样呢，就下面很多那个 point 全部都出来了嘛。 Thế là đầu tiên là ông ấy sẽ có cái điểm mà vừa nãy ông ấy làm rồi nhá. Xong đó thì ở trong cái block này ông ấy tạo ra một cái bề mặt. Cái bề mặt này chính là cái bề mặt mà cái lượng mà nó chính là cái lượng mà gas spring nó đã nén hết xuống cái hành trình của nó rồi. Là cái bề mặt này. Thế xong sau đó thì tất cả những cái điểm ấy ông sẽ copy xuống. 这样的那个这里很多那个这里。 그래서 이거 잠깐만. 다른 부품은 보통 그 붙는 좌면에 여기가 붙는 좌면에 축이 있는데 얘는 가스프링 기준으로 들어가니까 저는 축을 그래서 요 면에다 만들어요. 109가 떨어져야 되기 때문에 항상 계산하기 편하게. 가스프링 그 좌표 만들 때요? 아니 요 블록에 붙이는 포인트를 만들 때. 这个 block 它的那个什么基准点是在这里做嘛，不是这个桌面上做，为什么？这个点和那个 gas spring 那个什么一起那个，一起那个什么跟那个联动的东西嘛，所以说在这边做。 Thế là cái điểm tiêu chuẩn của cái miếng block của gas spring ấy, thì ông ấy không làm ở dưới cái mặt đáy của cái block đấy, mà ông ấy làm vào chính vào cái mặt đáy của cái gas spring. Như thế này thì khi mà cái gas spring nó có sự thay đổi thì cái bề mặt này của nó cũng sẽ thay đổi theo. 여기 쉽게 있습니다. 10시 20분. hay yo. Có ai còn vấn đề gì không? Ví dụ như có những trường hợp là khi mà cái phần mà trên mỗi gas spring đó chị thì có một cái đế lắp đặt chẳng hạn. Gas spring pallet đấy hả? Dạ, thì có một cái đế mà để mình lắp đặt cái gas spring lên đó. Thì có những trường hợp mà mình không thể ép được cái khối đó vào cái khuôn của mình. Dạ. Thì những trường hợp đó thì mình xử lý sao? 他说有一些情况就是说那个 gas spring
安装的那个底面嘛，没办法那个加到它的模具里面。那如果遇到那一种情况的话，要怎么办？有的时候，那个 가스페인的那个安装那个安装板啊，那个底面，那安装板那一块没办法加进，sao lại không lắp được vào khuôn là sao em? Tức là mình không phải dùng cái lệnh assembly nữa. 没办法使用那个 assembly 啊，装进去那个模具里面。有民众我们就有那样子了吗？ 얘가 말하는 게 조금 뭐가 이상한데 말하는 게 가스프링 그 마운팅 플레이트가 아셈블리가 안 될 때가 있다는데 뭘 어떻게 찾았는지 모르겠는데 그게 어떤 상황인지 모르겠는데这个是什么情况呢？直接断了的话，或者是已经那个你从那个靠进去的那个地方，之前有从他那个地方往你那个地方靠过的东西的话，就是会出现这个情况。 뭐 말하는 게 일단 링크가 깨졌을 때 하고 그 안쪽에 그 안에 뭐가 뭐 다른 게 있을 때라고 얘기하는데那个什么情那个是情况那个有那样的情况的时候就给他看一下好一点。这个现在这样的话，我也是有模糊，他也是不知道为什么那样的问题。 Thế là ví dụ như em gặp cái trường hợp đấy ấy, thì đến lúc đấy thì em bảo sếp để cho sếp xem là cụ thể là cái tình huống nó như thế nào. Chứ còn bây giờ nói như thế ông ấy cũng không biết là nó là tại sao nó lại như vậy cả nhá. Ok, còn ai còn vấn đề gì khác không? Chị hay hỏi cái vụ web plater ấy, lần trước là ông ấy chỉ dạy cách để mà kiểu thay đổi kích thước của cái này này. Thế nhưng mà thay đổi kích thước của web plater xong thì làm sao mà mình biết để cái cách cố định bu lông ấy, ví dụ web plater 75-100 thì là có 2 bu lông, như khoảng cách bu lông với lại so với web plater nó như thế nào ấy. Khoảng cách đến cái biên ấy hả? Đúng rồi. khoảng cách giữa các bu lông. 他说上一次那个部长讲那个 web plater 的时候嘛，他有约束那个哪一种尺寸的 web plater 使用几个螺钉什么的嘛。但是那个比如是那个 G15的 web plater 使用2个螺钉的话，那2个螺钉到那个 web plater 的距离是怎么约束的话，有方法吗？ 앞전에 웨브플레이트를 만들 때 그 75폭일 때 웨브플레이트가 2개 들어가고 뭐 이럴 때 그 어떤 그 구속을 어떻게 하는지 그런 구속 방법을 좀 알고 싶어요. 이제 그 아마 거기에 대해서 좀 제가 이걸 안 줬었나요? 웨브플레이트요? 웨브플레이트는 나한테는 안 줬을 거예요. 그날 카피 저장을 안 했잖아요. 그러니까요. 아니 근데 제가 금형도를 엄청 높잖아요. 그 안에 웨브플레이트 하나도 없을까요, 설마? 근데 그거를 어떻게 구속하는 거를 정확히 이해를 못 하는 것 같아요. 그거를 지금 이해시키기는 시간이 좀 어려울 것 같은데, 혹시 그 구속 방법에 대해서 어떤데 이제 그 자동으로 이제 하게 되면 이렇게 자동으로 이게 왔다 갔다 하잖아요. 지금 구속을 줘서 구속을 주거나 아니면 룰을 주든지 뭐 하잖아요. 관계식이 있거나 뭐. 네, 거기에 대해서 제가 이해를 못하는 것 같거든요. đang đơn. Xong. 아내분에 대한 의미였어요. 그게 이제 지금까지 뭐 그다음부터 기습이라도 한번 짜보고 이런 거 다뤄봤으면 아는데 안 다뤄봤고 산소에 대한 능력이 좀 떨어지면 여기 보면은 지금 요 A, B가 그 이제 외곽 치수고요. 150, 150. 요게 볼트의 거리 거거든요. 이게 지금 C나 D가. 这边看的话 A 和 B 的话外宽那个大小嘛，那个 C 和 D 的话那个 bolt 的那个尺寸嘛，
尺寸hay是距离? 볼트 줄이요. Tức là ở đây có ABCD đúng không? AB thì là cái kích thước của cái web platter, còn CD thì chính là cái khoảng cách giữa các bu lông đấy. 두 개짜리를 끼워서 보여줘요. 신 양을 이렇게 녹화해서. Ví dụ như cái này nhá, chọn cái loại 2 bu lông nhá. 지금 이렇게 두 개 띄워졌을 때 얘랑 얘랑은 지금 디액티브가 된 거니까 얘는 에러가 나도 얘가 에러 출시를 안 하거든요. 디액티브가 된 거에 한해서는. 그러니까 이거의 거리는 아무렇게나 넣어도 상관이 없죠. 现在这样的时候，那个6和那个6下面就2个嘛，deactive 了嘛，现在嘛，出不来嘛，这里不出来嘛，所以说这个是里面什么问题的话，也是这里没有显示不出来。Cái này là có 2 cái là cái chỗ cái hole lỗ 6 đấy, là nó không hiểu sao nó có vấn đề gì mà nó không ra được. Không hiểu sao gì cái bu lông, cái web platter này nó không cần sử dụng những cái bu lông đấy. Nhưng lại không ra được hai cái lỗ đó là do 他说这2个是因为那个没有没有那个螺钉嘛。就是那个第六个。第六个。 Kích thước của web platter này thì chỉ cần dùng 2 bu lông thôi. 他说这个 web platter 的话是只需要2个螺钉嘛，所以那2个是没有嘛。就这个不是那个你问的就不是这个意思吗？要怎么控制那个2个4个这个意思吗？ Thế là có phải là ý em là hỏi là khống chế 2 cái 4 cái không? Không phải đúng không? Cái kích thước của bu lông cơ mà. 他说chị hiểu吗？他说他是想要问那个怎么约定怎么那个约束嘛？这比如这一个螺钉离距离这个边缘多少嘛？是怎么那个约束的？ 이거 볼트 위치를 이거부터 이거까지 얼마를 이거를 어떤 식으로 구속을 하는지 그걸 물어보는데. 여기 보면 예를 들어 이 홀인데 그 구속을 보려면 이홀에 스케치를 들어가면 볼 수 있죠 이렇게. 그러면 Đấy, kích thước ràng buộc như này. Nhưng mà làm sao mà ràng buộc như thế? 他说是怎么可以这样约束啊？ 이렇게 어떻게 그 저기 구속을 하는지 보여달라. 예, 그러니까 이 구속 어떤 카티아든지 그 남들이 그린 걸 이렇게 뜯어볼 수가 있는데 카티아는 장점이 그 얘를 어디서부터 어디 걸었는지 이게 잘 모르잖아요. 그럴 때는 얘의 그 페어런트 칠드런 그 부모 자식을 보게 되면은 페어런트 칠드런이요? 그 상태가那个很多那个卡提亚的话，一般的那个它自己里面有带参数的情况下，都那个里面都我们自己都那个可以那个检查嘛，我们自己嘛，那个他自己怎么约束怎么那个操作不知道嘛，他这样的话那个是这个右面最后那个东西配合的是的，这个摁一下。Trong cái Katia những cái mà nó có ràng buộc thì mình sẽ rất dễ là mình nhìn ra được rồi đúng không? Thế còn ví dụ như cái này nhá thì ông ấy sẽ vào cái lệnh parent children này. 그럼 얘는 이 치수의 부모는 지 자식은 없고요. 부모는 플랜 8하고 포인트 1에 리네임이라는 두 개를 갖고 이제 치수를 넣은 거죠. 그러면은 这个尺寸是这样子的，他的那个孩子没有孩子，等于他的那个父母嘛，他的父母是那个东西 offset 72嘛，offset 72那个他自己控制那个下面那个2个就控制了嘛，就这样子理解嘛，先这个理解一下。Đấy, đầu tiên cái parent children này là giải thích một chút, ví dụ như cái này nó sẽ không có children nhá, nó chỉ có parent thôi, đó là cái offset kia là cái children cái parent của nó chính là cái offset 27 kia. Cái này các em hiểu chưa? 그러면 요거를 이제 알았으니까 요거를 찾아가는 방법은 先这样检查一下，然后我们过去看一下吧，那个东西在哪里那个东西。 Sau đó thì các em sẽ kiểm tra xem cái này nó ở đâu. 더블 클릭해서 뭐를 보면은 더블 클릭. kích đúp nhá. more, 그래서 내가 현재 more라 嘛. more 다시 한번 돌아가 볼래요. less를 한번 돌아가. more. sau đó chọn more nhá. more. 그러면 여기가 두 개가 나와요. 이게 첫 번째 아까 보여줬던 그 플랜이 나오고 플랜 8번. 두 번째 그 포인트 얘를 쓴 거죠. 그러니까 얘와 얘를 지금 치수를 건 거죠. 양가 내가 출라를 막. hai cái này nó ra rồi nhá. 그럼 얘를 보려면 여기서 리프레임 원. 내가 想看的就那个 아니면 센터 그래픽. 리프레임 원, 或者是那个 center graph. Muốn xem thì vào reclaim on nhá.
플랜 8 여기 있네요. 플랜 8, 플랜 8마 저쪽이요. Plan 8 nhá. 그렇게 찾아가면 됩니다. 이게 걸은 거를. 그럼 플랜 8이 얘니까 얘는 보면은 B 나누기 2. B가 외곽 치수죠. 외곽 나누기 2를 한 치수네요. 这个刚才那个他那个在这里那个这样子了嘛，他自己尺寸这样控制了嘛。那个东西这个控制的时候也是这个不能他自己随便定，也是看一下那个卡提亚啊这个什么三角的标准看一下嘛，它的那个尺寸到底怎么定，到底怎么约束，这个也是不能他自己随便那个约束嘛，就是看一下那个它就啊这样的时候这个和那个怎么他们自己那个不一样嘛，这样的那个东西他自己那个控制一下，有的这个地方这样控制了嘛，那个每个情况都不一样。Thế là cái này là cũng không phải là ông ấy thích cái, tức là cái kích cỡ cái này không phải ông ấy thích ràng buộc như nào thì ông ràng buộc, mà bắt buộc ông cũng phải xem trong sách tiêu chuẩn, xem là với cái loại ví dụ như của Sankyo hay của cái gì của công ty nào đấy thì là nó sẽ ràng buộc kích thước như thế nào, cái cách mà tức là nó sẽ cái đoạn đấy là bao nhiêu và cái cách nó ràng buộc với nhau như thế nào, chứ không phải là cái này không phải là ông ấy tự định ra hay ông ấy tự nghĩ ra được. 假如说那个100变成150的时候，bolt要几个，bolt位置怎么约束，那个东西也是他在看一下那个它的尺寸怎么变化，变化就看一下就啊这个是50%的那个就这样子了嘛，30%这样子，那个变化就看一下，那个东西看一下就定下来，不能那个是这个东西每次都一样嘛，那个这个东西这样。hay là đi cái 东西肯定不一样嘛。Thế là bởi vì cái tình huống nó khác nhau, ví dụ như là từ loại cái Gavletter này nó từ loại 100 lên loại 150 là ví dụ như cái khoảng cách từ cái giữa cái bu lông của nó đến cái thứ nhất là cái từ 100 đến 150 là nó sẽ thay đổi là từ 2 bu lông lên 4 bu lông chẳng hạn thế, và cái khoảng cách từ cái bu lông ấy đến cái biên đấy là bao nhiêu. Ví dụ như là cái loại 100 là có khoảng cách từ bu lông đến từ tâm bu lông đến cái biên đấy là 20 chẳng hạn. Thế nhưng với cái loại 4 bu lông thì nó sẽ thay đổi từ 20 lên cái khoảng cách nó thay đổi từ 20 đến 25 là bao nhiêu phần trăm của cái 20 đấy, của cái 20 đấy thì mới có thể là thì ông mới định ra được, chứ không phải là mình thích là ông ấy thích là đặt nó là bao nhiêu thì nó là bấy nhiêu, hiểu không? Có được không? Tôi hiểu lắm không? Hiểu rồi à? Hương hiểu không? Lần nào phải dựa vào sách. Lần nào ở sách nhưng quan trọng là cái chỗ mà thực hiện để mà áp dụng theo đấy. B2 đấy thì 37,5. 这个还是不明白吗？ Hiểu chưa? Cái này hiểu chưa? 这个都看一下他们那个怎么约束，看一下那个。Thế là tức là ý của sếp là cũng là cái tức là cái lựa chọn khoảng cách bao nhiêu thì là như thế nhá, thì cái cách là như thế, còn cái lệnh thao tác như thế nào thì các em cũng phải xem ở trong này xem ông ấy ràng buộc cái nào với cái nào, hiểu không? Ok chưa? Ok. 没有那么大的那个附加的功能，这个。tức là cũng không có cái công năng nào mà có thể chọn cho em được hay là làm cho em mấy cái kiểu đấy cả, bắt buộc là mình vẫn phải theo sách và theo những cái bước mà ông ấy làm như nào, được không? 한 가지 더 이렇게 알려드릴 거 있는데요. 카티아에서 이런 게 있으면은 예를 들어서 이 플랜이 여기서 만든 게 아니고 어디서 가져온 거잖아요. 그럼 이거를 만든 데를 가려면은 계속 페어런트 칠드런을 따라가면 돼요. 페어런트 칠드런에서 얘 가서 센터 그래픽 얘잖아요. 그럼 또 여기 가서 페어런트 칠드런 센터 그래픽. 그러면 얘랑 해서 만들었구나. 이게 쫙 찾아가면 언젠간 이게 끝까지 나와요. 이게 링크를 갖고 있는 카티아라는. 这个是这样的，它那个这个下面那个是有一个那个 sketch 嘛，那个这个就是他想，如果假如说想这个东西到底在哪里，这个是它的那个父母在哪里嘛？找不到嘛，找不到的跟先这个刚才那个 children pair 就那个拿出来之后，什么 center graph 一直都那个过去的话就找得到它这到底在哪里，一开始在哪里做嘛。Thế là ví dụ như cái Assist System 23 này chẳng hạn, ông ấy không biết là cái bố mẹ nó, tức là nó từ đâu nó mà sinh ra cái này, thì ông ấy sẽ vào cái đấy, sau đó thì ông ấy chọn ông ấy vào cái lệnh parent children vừa nãy đấy, thế xong cứ kích center graph ấy, đến khi mà nó chạy ra được cái vị trí ban đầu mà từ đâu ông ấy có thể có được cái hệ tọa độ đấy, hiểu chưa? 特别是这个卡提亚，不是卡提亚，就是说那个有参数 parametric
这个东西不能随便弄，随便弄多以后问题很大。所以说完全理解之后做一下，这个东西跟哪个东西有关联，这个修改的跟哪个什么影响，一定要那个他们自己那个理解之后开始做。 Thế, đặc biệt là trong cái phần mà ràng buộc ở trong cái phần mà parameter mình không thể ràng buộc lung tung được, bắt buộc là mình phải hiểu cái cách ràng buộc của người ta nữa mình mới làm được. Thì nếu mà em không hiểu mà em cứ ràng buộc lung tung mà thì về sau là cái bản vẽ của em nó rất là loạn nhá. 这个随便动的话，那个先做的一个，那后面全部都有问题。Đấy là bởi vì nếu như mà mình ràng buộc lung tung thì cái đầu tiên nó sai, nó sẽ kéo theo những cái phía sau mình ràng buộc theo nó cũng sai theo. 이제 이게 깨지면 못 찾아갑니다. 这样断掉的话就走不了了，这样的。已经这个是断掉了嘛，这个下面这个东西。 Ví dụ như cái này nó đứt liên kết chẳng hạn rồi thì sẽ không tìm được nó ở đâu nữa. 这个不用那个断掉，这个已经 link 没有了嘛，这里嘛。Đấy, chỗ này là không có with link rồi nữa nhá. 这个意思。 슬슬 나가봐야 될 것 같은데. 先他那个回宾馆吧，你们那个现在快点，现在那个吃饭吧，吃饭之后我们自己，他过来就马上要再开始弄吧。Thế bây giờ ông ấy sẽ về khách sạn nhá, các em đi ăn. 有一点 Xong 多吧。lát nữa